được ở một chỗ mà mỗi ngày được học chánh pháp, được nghe chánh pháp, hành chánh pháp, được sống chung trong một cái tập thể để mà trao đổi khắp tánh cho nhau. Cái thứ ba nữa là tạo một cái điều kiện để cho các cái hàng Phật tử thí chủ người ta có cái cơ duyên người ta cúng dường, ứng xử cúng dường cho tam bảo, đồng thời là ta được sinh pháp nghe kinh. Có những cái điều lợi ích như vậy cho nên là cái truyền thống đó mấy nghìn năm nay Phật giáo thế giới các cái nước mà tử thừa thì cái thời gian có khác hơn là của Phật giáo Việt Nam ta. Nhưng mà cả thế giới đều có cái truyền thống thiết hạ 2-3 tháng như vậy. Hôm nay ở đây thì tôi mình được biết Thủy câu hỏi về cái phạm cơ tại tỉnh sáng Ốc Hương. Cũng như các năm tôi cũng có cái điều kiện để mà truyền đạt và nhắc nhở sách tấn cho đại chúng. Thế thì hôm nay là cái buổi đầu tiên thôi. Tôi cũng muốn biết là ở đây cái chương trình học ở đây nó không rồi là có đầy đủ chưa, là có được học những cái bộ kinh nào của các vị khác, người ta có dạy những bộ kinh nào. Chúng trưởng tôi biết rồi cái khóa biểu cũng lớn lắm, có cái thời khóa biểu rồi cái học sinh là nhiều thầy rồi cái tên nó nhiều bộ kinh. Nhưng bây giờ thì từ lâu nay ta làm vậy hết rồi, nhiều thầy rồi năm nào cũng học cái nhiều khi nó trùng lặp lại những cái bộ kinh, những cái tên ngang đời bộ kinh như vậy mà thường là không có hết, không có cái bộ kinh nào nó hết cái bộ kinh nào hết. Thành ra cái tên chỉ của một bộ kinh nào đó mình nắm không có vững. Thành ra cái việc này thì tôi không biết nói sao. Cũng như các cái giảng đường mà người ta giảng bữa nay một vị giảng sư, rồi tuần sau vị giảng sư, rồi tuần sau vị giảng sư, cứ thay phiên vậy đó mà. Thành ra Phật tử đi nghe giảng hoài, nghe riết thì chết. Mà kinh thì nghe nó đánh lộn, nó đảo lộn nhau, nghĩa là cái tư tưởng nắm không có được. Chưa nắm được cái tư tưởng, cái kinh điển ra sao hết, chứ mình chết rồi. Vậy là cái đó là cái điều mà riêng tôi thì tôi lo lắng, tôi không nói gì được. Tôi nói ví dụ như cái trường hạ vậy ha, mỗi năm rồi là mình học một bộ kinh, mà mình nắm cái việc vốn một bộ kinh Thái Bảo Đàn đó à. Thì năm nay là bao nhiêu 250 rồi đâu mình học được bộ kinh Thái Bảo Đàn, mình nắm cho rõ. Và cái năm đó mình học bộ kinh Pháp Hoa, cái gì vậy? Cái Pháp Hoa mà mình học trong mùa hạ được nửa bộ, ví dụ vậy. Thì 2 mùa hạ toàn bộ kinh, mình nắm từ đầu tới đuôi, từ phẩm 1 cho tới phẩm cuối cùng. Nó rõ, thật là rõ được một bộ kinh như vậy, thì cái lợi nó rất là lớn. Còn nhiều thầy, mỗi thầy dạy có vài lần, 3 lần trong một bộ kinh mà nghe là vậy đó, mà mình nắm không có được, không có nắm được. Cái phần của tôi đó, tôi thực hiện để cái người ý muốn của tôi đó là từ cái ngày Giải Thống tới giờ năm 75-76 tôi giảng ở chùa Nguyên cho tới năm nay nó từng độ vậy đó. Nếu mà những người nào mà đi nghe liên tục, kể cả tài liệu nữa, có tài liệu và nghe từng bộ kinh vậy, thì nắm từng cái hệ tư tưởng của cái nhà giấy nó rất là rõ ràng. Rồi mà tôi vào đó thì 20 mấy năm thôi, tôi làm việc đó, các Phật tử người ta theo đăng, rồi mở ta tiếp tục ta nghe, khởi đầu bộ kinh cho tới cuối bộ kinh, mình nắm được cái tư tưởng đó. Cho nên những năm qua giờ đây tôi
Tôi có giảng cho trong nơi đây, nhưng mà giờ các vị tôi cũng không nhớ tôi nói gì, các vị tôi đã cũng về rồi mất hết, không có nhớ gì. Nghe về thôi, không có nắm được cái tài liệu. Mà bây giờ theo ý giải chúng thì giờ tôi giảng gì cho đang à? Để chúng có ý nghĩ gì muốn nghe cho được kinh nào thôi. Chứ giờ thực tình á là bây giờ đối với tôi là từng câu một thôi, từng câu một, từng từ một thôi, mà tôi thấy nó đáng giá vô cực. Bởi vì tôi thấy cái đây đối với kinh điển bây giờ nó giống như là mình ngậm một cục kẹo mà nó tan từ từ, nó thực sự cái tan nó ngấm từ từ. Thành cái hương vị của cái nguyên kẹo đó mình phải thích trọn vẹn. Thành ra kẹo nào cũng có cái ngon cho nó, mà rất là ngon. Nó khác hơn là 50 năm trước. 50 năm trước đây là như là mình ăn kẹo, mà giống như là mình nhai rào rồi mình nuốt. Mình nuốt rồi no, nhưng mà cái hương vị của kẹo thật sự thì không có thể thích được. Còn như bây giờ là do cái quá trình tương tự của cái việc mà xem kinh, đọc kinh, học kinh, rồi truyền đạt, giảng kinh, thì cộng với cái tuổi tác nó lớn lên đó. Thật ra là mình kinh điển rồi nó hay từng câu, từng chữ mà nó không cần nhiều. Nó không cần bỏ vô là 5-7 viên kẹo rồi nhai, rồi nát, rồi ngấy, rồi nước nữa. Mà chút thứ nào nó cũng rất là ngon, thơm ngon. Họ dùng được cái toàn bộ cái hương vị của nó. Còn bây giờ thì cứ như mỗi năm vậy, không có cách nào mà được chọn cái bộ kinh nào được hết. Thì tôi đề nghị rằng là đại chúng á, trong những cái lúc mà tu tập thì các vị nên để ý coi cho các vị yêu cầu cái gì, muốn tôi biết bảo cái gì, và có thể các vị cần biết cái gì, và các vị soạn ra cái ý tứ đó, rồi từ như giờ đó mà tôi giải đáp á, thì có lẽ là nó đáp ứng ngay, đáp ứng cái yêu cầu ngay cho các vị. Cái còn ba đề hạ mà nói 3-4 lần rồi không có thế nào rồi mà cái công chỉ của bộ kinh nào mà mình nắm vững được hết. Thế thì là tôi nhắc lại là các vị nên viết ra, xếp ra những cái yêu cầu của các vị, những câu hỏi của các vị. Rồi bữa nay thì tôi vào đây tôi nói một cái chung, một cái phương pháp tu hành chung gọi là chung của những người đệ tử thật, là các vị để ý thầy Thiền và Đức Thích là sau khi thành đạo rồi mà cái thầy Thích Pháp đầu tiên mà độ cho những cái người mà được đạo thì là cái thầy Thích là bắt đầu để độ cho những người được đạo. Bữa nay tôi muốn nói về cái đó, tức là cái giáo lý tương đế. Sau khi Phật thành đạo rồi là Phật thuyết về giáo lý tương đế thầy Thích đầu tiên. Bây giờ hôm nay là tôi cũng ôn lại cái đó để đại chúng để ý. Nghe nó thì nghe nó quen, nó gần như là ngàn tay vậy á, nhưng mà không phải, không được coi là ngàn tay đâu. Như tôi nói nãy đó, hồi nhỏ thì mình nghe nó thường lắm, nhưng mà nếu là thật sự rồi mình muốn đi trên con đường giác ngộ giải thoát của đạo Phật thì những cái chữ, những cái câu, những cái bài kinh mà trước đây mình nghe nó rất bình thường, nhưng mà thời gian nó phải bình thường như vậy.
Cho nên bây giờ tôi nói lại cái pháp mà Đức Phật dạy cho những cái người chơi và được chính cái quả của Đà Hoàng, nó có cái pháp của nó. Rồi những người là tôi chứng được cái quả tôi đàn hàm, a la hán, đều là nó có cái pháp, cái cách thức tu hành của nó. Và như đại chúng biết đó, cái mà cái quả vị đầu tiên là cái quả tu Đà Hoàng. Mà nếu chúng ta không có để ý nó, chúng ta chưa được cái đó, thì coi như là các cái đại quả của Đạo Phật chúng ta không có cái cửa nào để đi mua được hết. Đó là cái cửa để mua. Cho nên trong cái nhà Phật giáo là cái nghề chứng quả tu Đà Hoàng. Mà nếu mà mình không có chứng được quả tu Đà Hoàng, tức là mình không mua được cái cửa cái nhà của Phật giáo. Mà muốn được quả tu Đà Hoàng thì là phải học cái giáo lý tứ đế. Giáo lý tứ đế rồi các bạn biết rồi. Cái bốn đó, bốn là bốn trên đế, là bốn cái món. Bốn cái điều này nó là cụ thể, nó là xác thực. Cho nên gọi nó là chân đế. Đó là những điều cụ thể và xác thực. Nó có là khổ đế. Khổ đế thì nói ra thì nội đây cũng biết rồi. Nhưng mà biết mà là là giống như mà con nít mà nó bỏ kệ ra rồi nó nút tận thì cái kệ mà ăn mà nút tận thì chẳng còn là cái kệ gì nữa, chẳng ra cái kệ là cái gì nữa. Rồi mình phải mạnh cho nó tan ra. Thì cái khổ đế đó, cái khổ đế này nói về cái đế mà cái cho nó vô cùng giai đoạn. Cái đế mà các vị mà thường nghe đó là ta gọi là sanh vật cái đế, mà nó đã là sâu sắc vô cùng rồi. Còn cái tứ đế mà ta gọi là vô lượng tứ đế, vô lượng tứ đế, rồi vô sanh tứ đế, rồi vô tác tứ đế. Tứ đế nó từ tiểu thừa cho tới đại thừa khác nhau. Mà muốn biết bốn cái tứ đế nó khác nhau thì phải học cái sanh diệt tứ đế cho thật rõ. Sanh diệt tứ đế tức là khổ đế, tập đế, diệt đế, đạo đế, bốn cái món cụ thể và xác thực đó. Mà trong cái khổ đế đó thì nó có ba cái khổ lớn: khổ, hành khổ và hoại khổ. Mình nói như vậy mà nếu mà nó có tư như sao đó thì mình có thấy khổ thiệt đâu. Chứ còn phải tư duy, phải kinh nghiệm bằng bản thân thì mình mới thấy rằng là những cái khổ đó là những cái khổ hết sức là cụ thể và xác thật. Cho nên ta gọi là khổ đế. Khổ đế cho nên là xác thật và cụ thể, là chắc chắn, là không thể thay đổi. Cái khổ đây có nghĩa là nó trần chất. Nó trần chất rồi. Cái thân ngũ ấm này á, cái thân ngũ ấm này là nó sinh ra rồi là thì trong cuộc sống nó không biết là bao nhiêu cái bất mãn bất bình. Mà những cái bất mãn bất bình gọi là khổ này đó, mà mình không có đi xa và trong cái đường mà quán chiếu thì mình không thấy. Mình chỉ nói ra ngoài, mình chỉ thấy bên ngoài, nghe hời hợt bên ngoài, nghĩ đến xúc biết ở bên ngoài, thì mình không thấy cái ý nghĩa khổ. Mà mới thấy được cái ý nghĩa khổ rồi phải thường tư duy quán chiếu, phải thấy được nghe, thấy rồi cho bạn thảm đoán, thấy cái đến vào tâm, nghe vào tâm, và trong nội tâm và trong nội trí của mình. Nghĩ đến xúc biết cũng vậy. Kể là quá mình cứ nghe được không à? Thành như nghe không nổi. Nghe không nổi giờ nghĩ chút đây là đất đây rồi hả? Nghe không? Thích là nghe rồi.
Tôi nói ví dụ như vậy ạ, để tôi coi vậy nè, là cái từ này gọi là khổ khổ đó, tôi thấy rất là rõ. Cái tuổi nhỏ là 2-3 tôi thấy chưa rõ nè. Tôi thấy là phải quán chiếu tư duy thật là sâu. Và cái trẻ bà tuổi được 60 trở lên rồi quán chiếu chưa cần phải sâu lắm, bạn thấy rõ rồi. Vì bản chất của nó là khổ khổ rất là rõ, nó sẵn sàng rồi. Bình thường á, người ta ăn, mặc, ở, ngủ, rồi đi sinh hoạt, đi cầu, gọi là ỉa, hả? Cái người mà nói ra mà không có tư duy quán chiếu, người ta thấy nó bình thường, thật ra ta thấy nó khổ. Nhưng mà cái người học đạo, ta quán chiếu, ta soi dọi vào nội thân, nội tâm của người ta. Ta thấy cái ăn mặc ở ngủ thở của mình đó không có bình thường chút nào, không có sung khiết chút nào. Khi mà có cái thân ngũ uẩn rồi, mình phải ăn cho nó để cho nó sống. Nhưng mà thật sự ra, có khi mình ăn cho cái thân ngũ uẩn cho nó sống, nhưng mà nó không có vừa lành. Ăn vô rồi, có khi thì sạch, có khi thì mắc nghẹn, có khi thì ăn vô rồi đau bụng, có khi thì ăn vô rồi tiêu chảy, có khi thì ăn vô rồi nằm mà thở ấp. Cái vì vậy cái ăn mà để mà trang cấp cho cái thân ngũ uẩn này, cái thân ngũ uẩn tứ đại này, nó cũng thành mình để cho đừng có nói mà ăn cho nó, cho cái thân ngũ uẩn này mà nó bằng lòng đó. Rồi đó là nói cái ăn á, rồi cái đi đại tử tiện đó ha. Đâu có bảo là ai đại tử tiện cách dễ dàng đó. Mình phục vụ, mình làm cho cái thân ngũ uẩn này mà nó quan minh mình đó, nó vui vẻ, nó làm cho mình được nhẹ nhàng đâu. Nó hành đủ hết. Cho nên là cái ăn là một cái mà đi đại tử tiện thôi, mà nó hành mình vô gớm lắm. Thì khi mà quán chiếu như vậy, ta mới thấy rằng là cái thân của con người, cái kiếp sống của con người, cái thân ngũ uẩn này là khổ. Cái khổ của cái khổ này mà nó chồng chất trên cái khổ khác. Mỗi buổi tối người mình thích mình ngủ cho nó không ngủ rồi nó chết. Mà mình ngủ cho nó mà nó không ngủ. Có là ông Phật tử ông nói cho tối thì ông phải đi bàn cho người ta ca ta hát để lấy tiền để mua cơm mua nó đây tức là cái thân ngũ uẩn đó, thân ngũ uẩn tứ đại. Cho tới mẹ giờ khuya, mẹ 2 giờ khuya rồi về thì má nằm xuống cho nó ngủ và nó không ngủ, nằm tha thức. Tới 5 giờ khuya thì nó làm như nó nhắm mắt vậy mà nó không hề ngủ. Cái khi nhắm mắt nó mà nó chỉ cạnh chừng một giờ ngồi vậy rồi tới sáng rồi người ta sinh hoạt rồi nó đi làm lệnh thì là nó rồi nó cũng sinh hoạt như người ta. Thế thì là ngủ cho nó mà nó không ngủ. Rồi còn những cái lặt vặt nó ngó cho mắt, một cách gọi là bất bình bất mãn. Chẳng hạn như tôi và cái mắt của tôi nó không được bình thường nữa. Tình cờ vậy mình đang coi sách, mình đang nói chuyện, mình đang nhẹ nhàng vậy đó. Cái khác là mình nói mà chỉ có cái nước muối là đem vô sức cho nó mới chịu thôi. Cái lấy tay mà trà mà nhẫn mà giữ thứ nào để nói thì nữa nó cũng không bình an được. Rồi nó nói đúng nói rồi nó dạng lật để mình cha vậy lấy đúng nói rồi nó rửa ra rồi nó hết nước mà không nước không tích nào chịu được. Thế là nó hành cái thân ngũ uẩn thất bại này bị cái khổ đó, nó hành nó chồng chất ra.
Cho nên là tôi nói như vậy có nghĩa là mắt, tai, mũi, lưỡi, thân, ý, bàn, quan, tâm, tư, ngũ tạng, lục phủ của mình nó của cái thân cái đại này nó hành cái thân tứ đại. Tâm can từ thế thận ngũ tạng lục phủ của cái thân ngũ tạng này nó hành cái thân của mình gì lớn lắm. Hoàn toàn không tự chủ, hoàn toàn không bình an. Các vị mà để ý mà theo dõi cái đó, rồi các vị mới thấy được cái từ khổ khổ của Đạo Phật hay lắm. Mà các vị mà thấy được theo dõi như vậy là các vị mới thấy được cái bằng vô lượng tới đó. Cho nên là cái tâm lý là có rồi mà học ở không hiểu trong nó mà nó không chịu, nó không bình an được, nó hành hạ đủ trong ngọt. Mắt tai mũi lưỡi thân ý tâm can từ thế thận bàn quan tâm tư ngũ tạng lục phủ nó hâm cái thân nó đánh là 1000 cách. Rồi lớn như một chút nữa cái đầu gối dậy ra mà ngồi xuống rồi đứng dậy không được, cái tay đưa lên giải đầu không được. Thế thì chẳng phải là cái khổ nó trồng chất vô. Rồi muốn ăn mà nuốt không vô, không phải là không muốn ăn mà muốn ăn mà nuốt không được. Lạ vậy đó. Cho nên là các vị mà để ý là thấy được rõ về cái nghĩa khổ. Rồi các vị nó sinh ra cái tâm nó làm lừa được cái thân ngũ quẩn thất bại này. Mà cái thân ngũ quẩn thất bại này mà các vị có nhầm lừa đó, thì các vị mới bỏ mới là xa lắm được cái tài, cái sức, cái danh, cái thực, cái thù, cái lợi, cái địa vị danh vọng ở thế gian. Cho nên mà không thấy được cái khổ rồi là cứu cha còn vui rồi. Cứu đó ra bên ngoài, cứu ít ra những cái khổ đó, không thấy được cái từ khổ. Cái từ báo cáo của đại chúng là bây giờ tôi thấy cái từ khổ là vô cùng chính xác. Một chữ ở đây tôi thấy là đủ tôi rồi. Hoàn toàn không có cái gì khác. Những người làm ăn buôn bán ngồi mà chợ cả ngày để làm gì? Chứ là khổ. Làm sao xuất được cái hẻm để ngon có một phút, để sau có 2 phút rưỡi ngồi trong đó để tôi gặt máy bằng cái chén gặt ra hai bên cái tầng giải cao bịch trời. Đó là có hàng trăm triệu, 200 triệu bán giải đấy. Mà suốt cả một cái bờ với cái gặt máy vậy nó ngồi trong cái hấp vậy đó. Để là bán là kiếm lời. Chưa kể là bán kiếm lời chủ đường điện bụng ăn mặc ở mỗi bữa. Mà một phút giải là 40.000, mình nói thôi 75.000. Ta trả 60 rồi, cái đó thôi tôi để vốn cái gì mà vốn. 40 mình bán cái 5 là quá rồi, mà còn nói tôi để vốn. Đó là mình chịu cái khổ mà mình phải tạo ra cái nghiệp ác. Cái nghiệp bất thiện của khổ nghiệp, mà khổ nghiệp nó thách thức từ nó cái ý nghiệp. Cho nên kinh Bát Đại Nhân Giác cái điều giác ngộ thứ 3 nó nói là tăng vô uyển túc duy đắc đa cầu tăng sướng tội ác. Chỉ vì cái thân ngũ uẩn này, chỉ vì cái thân thất bại này, nó hành hạ mình khổ như vậy đó, mà mình phải thực hiện cho nó để tăng sướng tội ác bằng cái tích là phải nói lừa đảo. Thậm chí cái khi phải nói lật lệnh, dối trá, gạt gẫm để mà kiếm tiền cho người nơi đó. Mà nơi đó mà nó có an ổn gì được cái đó, nó cũng không bao giờ bằng lòng với mình. Đó là nói về người buôn bán. Còn nói về cái người làm năm cũng vậy. Các người nào ở miền quê các người nó thấy là cái sức lực, người ta đổ lấy mấy chục ngàn đồng bạc để mình nuôi cái thân ngũ uẩn thất bại này, không phải đơn giản tí nào đâu. Đổ mồ hôi, sôi nước mắt, tay chân trai, cứng, có khi tai nạn, nặng nề, đủ thứ để mình nuôi cái thân này, mà nó có bằng lòng gì đâu, không hề có an ổn. Thành ra là cái người làm năm cũng là khổ, người thôn mỏ cũng khổ, cái người làm công nhân cũng vậy.
đi gác ngang cho người ta, cho mấy cái người Đài Loan nó quýnh để mặt nó quýnh giải đại thường báo đăng đó, cũng chỉ vì có cái thân. Ông lại tự nó nghe hiểu đạo gọn, người nghe hiểu thân, ta có cái khổ lớn, người ta có thân. Đạo Phật thì cái thân ngũ quẩn rồi mình biết đó, nó nãy giờ đó, có cái thân ngũ quẩn rồi thì phải nuôi nấng nó, phải bồi dưỡng nó, mà nó không bằng lòng bao giờ. Thế thì là công nhân nè, cũng như là nông dân nè, cũng như là thương mại nè, còn các cái nhà làm chính trị thì là làm vậy cũng là chỉ vì ăn mặc ở như vậy. Mà có khi là phải gây ra những ác việc độc ác, phải thủ tiêu cái thiệt hạ, phải giết người, để chỉ vì ra người dân nhận đề quyền về để cho cái tiền, để nuôi cái thân ngũ quẩn này. Mà thân ngũ quẩn này không bao giờ nó để cho mình yên ổn gì hết, bất cứ là ai. Tổng thống Mỹ bây giờ báo đăng nó ông có định được bệnh một cái bằng nó tật từ ngữ, nó tật từ ngữ nó lộn, rồi nó báo lại để nó nói giờ ông này giờ nó một cái là phải làm những tự điểm riêng, đó là lao của tổng thống, từ ngữ của tổng thống mọi người dân là phải học. Cái lời nói tật đó mà phải học dẫn là tổng thống. Hai là đề nghị ông đi học khó khăn để mình luyện tập. Tôi vẫn nói về cái bình tĩnh. Thế thì chúng ta làm tổng thống chứ cũng không an ổn gì. Nó cũng hành hạ ông ta. Rồi ông ta hiện giờ đang đi về các nước Âu Châu rồi đi tới đâu là bị thẳng tới đó. Chỉ vì cái địa vị mình nuôi cái thân ngũ quẩn tất đại đầy rồi làm những cái việc mà nó được như tới đây cũng rất tới đó. Đó là cái nghĩa khổ của một tiếng khổ thôi. Tôi nói cái này người lớn tuổi về để ý người ta, cho nên người đã tuổi nghe chưa có thích, nghe tuổi còn nước ngoài nghe không thích được cái bậc khổ, còn mất cái bây giờ, mỗi một lần mà muốn qua thì 5 chữ thôi, mà không có tiếng là qua không được. Đành rằng là cái chân lý là sinh lão bệnh tử là nó đã về mất là phải biết đấy, nhưng mà nó làm sao cho con người mà sinh xuống được. Bực bội lắm, 5 chữ thôi, 3 chữ thôi, bây giờ nói được. Có khi phải đi lấy trước như là cách nhà này có cái chỗ kia là cả 100 trước mới coi được 5 cái chữ đó. Về cái nào là móng tay, móng tay là móng cái, già rồi biết, nó ra ngoài mà các chẳng thấy được. Cái nó nói đường mà cứ nó ra để làm gì, mình đâu cần nó đâu. Tất nhiên là tạo hóa sinh ra rồi nó cũng có cái để nó đỡ khi mình đụng này kia, nhưng mà già là đâu cần nói gì đâu. Mà có cần nữa thì nó cũng như đó được rồi, nó cứ ra dài hoài mà chắc là không thấy được. Thế thì là ở mấy cái đường đó thì là mang kính thì người thường thấy còn cỡ, tôi về mang kính tôi không thấy, mà nó có cái này, mà có cái này cầm về thì làm sao chắc. Cho nên tôi nói cái sự khổ nó cỡ tôi bây giờ là tôi thấy vô cùng là rõ ràng. Vì vậy cho nên tôi nói rồi người ta không biết, người ta không có kinh nghiệm thiệt, người ta nói tôi nói tục, chứ còn tôi không phải nói tục chi đâu. Chừng nào mà các vị là tôi hành mặt cao rồi đó, nghĩa là đi ủa các vị cũng phải có thiền định ở trong cầu tư á, các vị nói tôi cao á. Chứ mà vô cầu tư mà không có thiền định trong đó là các vị chưa có biết tôi đâu. Nói vậy là người ta nói mình nói tục, mình nói vô giáo, mình nói làm cho xâm phạm tới cái đạo Phật, chứ không phải rồi nha. Ủa mà biết thiền định là mới được rồi. Nói còn tệ hơn nữa đó là bữa nào mà có người ăn ớt nhiều biết rồi. Trời đất ơi, bữa ăn cái ngon cái bữa nào rất nhiều, cái bữa nó đi rồi nó hành hạ mình vô cùng đó. Mà có khi mình ăn cái gì ngon mà nó bán nó thông tư, hả? Thế vì ai mà ăn? Vì cái thân ngũ quẩn đất đại này chứ ai mà ta ăn cho mày, giờ là ta thế, thì không phải là khổ là gì. Cho nên là phải đi cầu, đi tắm về, phải thấy được được cái giáo lý của đạo Phật. Tôi đi quán chiếu ở trong những cái chỗ vệ sinh như vậy, trong cái nhà tắm như vậy là được. Còn tắm có bữa các vị tắm đang lớn tuổi rồi mà tắm mà không có nước nóng đó hả? Tôi có lần đang chết rồi, không có nước nóng tắm về cho nên cái sôi màu lông mà dắt ra nó xào đâu mà.
mà nó lạnh tới nỗi là gió cái tay lên, gió không được. Hết với cùng vận dụng sức lực cho nên là gió đi cái sông mang la cái mình đây là nó còn sống nổi đó, chứ còn chút xíu nữa thôi nó lạnh rung cho nên nó cứng lại, nên là mình không dám lấy không được. Thế thì là cái khổ đó mà ở mọi nơi mọi chốn mọi trường, trong lúc đi tắm, trong lúc ăn, trong lúc ngủ, trong lúc ngồi chơi vậy mà nó nuốt đất nuốt tàn bạo. Cái thân khốc đại ngũ uẩn này mình không hề làm chủ được gì hết. Do vậy mà trong cái tính bé, cái khổ nói đầu tiên nó có cái chữ khổ mà hồi nhỏ thì học mình nó có thấy. Do nó khổ vậy thôi à, nó không thấy rõ. Phải tu tập, phải tư duy, phải quán chiết phải cực kỹ mới thấy được cái khổ. Rồi thấy được cái khổ rồi từ đó nó có nhầm lừa, nó có ý niệm Huyễn luôn. Huyễn luôn có nghĩa là mình sai lừa, kể cả tự thân mình cũng còn không muốn bồi dưỡng, không muốn đi mắng, không muốn là duy trì nó nữa chứ. Chứ còn cái tiền tài sự việc công danh là cái bên ngoài, mình bắt đầu mình phải nhẹ lần đi. Đó là mấy cái khổ thôi mà tôi nói là chúng đủ như vậy rồi. Các vị mà không dám cưới cái chuyện khổ đó là các vị không có nghe được cái công danh tiền tài sắc dục lại lật địa vị ở thế gian đâu. Cho nên phải nhìn vô cái bản thân, thấy được cái chuyện khổ trước con người là vậy đó. Mấy bữa có người có cái cô này ở bên Mỹ bây giờ đó, tuổi gì nhỏ hơn tôi đấy. Cho nên tuổi như tôi về tôi còn thấy như là tôi còn cho rằng là phải nói là mình còn có chút đấy. Mới có 66 tuổi mà ngồi xuống nói chuyện tôi ngồi rồi có chừng xin lễ đứng dậy là phải bò qua lết rồi để dựng cái ghế cái bàn mà nó đứng dậy được thôi. Thế thì chẳng phải khổ nó đeo đẳng với cái thân ngũ uẩn đến cái đại này gắn liền nhà đó. Mà ở bên Mỹ thì cái tiền là không thiếu gì thuốc ra, có khi là thuốc là nhà nước cho nó đó, mà vẫn vậy đó. Đó là cái nghĩa của chuyện khổ đó. Mà học được cái chuyện khổ mà thấy như vậy rồi á, sau này là mấy người học thêm cái tính đế cái lẫn ngon, ta gọi là vô lượng tính đế. Nhìn ta các việc cũng thấy khổ hết. Người ta ăn mà người ta cũng thấy khổ. Cái người thành phố họ ăn rồi họ uống bia rồi họ uống rượu mạnh, họ ăn đồ ngon rồi họ nói họ sướng đó. Chứ cái người mà học đạo tu hành người ta biết đó, anh ăn cái mâm cơm mà đồ ngon như vậy đó, đối với cái con mắt của người chứng đại như chúng tôi nhìn ra không có sướng đâu, anh đừng có tưởng. Anh vẫn bị khổ trong đó là tại anh không biết anh mới mũi đó. Có những người mà ăn cơm tràn là 5-7 con vô rồi ăn cái đầu cho nó có gạch ăn mới đã đó. Ăn vô rồi là coi như là Tào Tháo rồi, cái là tàn tệ, có người chết luôn. Đây là họ nói với tôi đấy. Ăn rồi chết, ăn cho ngon rồi chết. Rồi bao nhiêu người ăn ngon rồi chết. Uống rượu cho đã đời rồi uống rồi ngã lăn ra chết. Có người ở trên cái chỗ tôi uống rượu nóng quá, tôi người uống đã lắm. Cái chuyện nóng quá là quần lật áo là xuống cái sông nằm ở dưới, nằm xuống cái sông ở về nước lớn lên cái chết ra luôn. Thì cũng vì phục vụ cho nó đã cái tổ ha, thì nó hại cái thân. Mà không phục vụ cho nó đã tổ thì nó không chịu, nó không vừa lòng. Cho nên nó không được, nhưng mà làm cho nó đã rồi là nó vậy, tự lực nó. Cho nên cái từ khổ đó phải nhìn cho sâu. Rồi cái chữ thứ hai đó, nó ba khổ lớn mà, khổ rồi hành khổ. Hành khổ thì hành được tức là cho nên là nó biến chuyển từ từ. Cái chữ thứ ba gọi là hoại khổ, là nó vượt tận, nó hoại vượt một cái nhanh chóng, một cái rụt. Hành khổ là nó biến chuyển từ từ. Cái việc cái hành khổ là mình quan sát từng nguyên này em thấy biết hả? Từ cái vật tính chính nhất như là cái chùa nút bê tông có sắt. Trong mỗi phút giây này là đều có sự biến chuyển từ mới tới cũ, từ cũ tới mục, tới hư, tới sụp đổ. Tại như con người của mình cũng vậy. Con người của mình thì là mọi người có ai mà nó an trụ một cách vĩnh viễn thường hàng đâu. Tình sắc na xâm vượt ở trong con người của chúng ta. Vì vậy cho nên là
chưa biết gì hết, nhưng mà sự thật là trong đó vẫn có sự chuyển biến. Nhưng mà 39 tuổi là bắt đầu là mưa kiếp, nên là không phải 75 độ. Rồi 42 là bắt đầu là 1 độ, rồi 44 là bắt đầu là 1 độ rưỡi, 1 độ là rồi 50 và 2 độ, thí dụ vậy. Có người có 5 độ, tới 60 tuổi, 65 tuổi là 95 độ, rồi cỡ như tôi bây giờ 5 độ cũng không còn thấy luôn. Mà bây giờ nó không còn độ nữa, bây giờ cái này là cỡ 3 độ đây. Rồi đọc cái người ta đó thì còn được, còn đọc cái người nhỏ ở trước này. Đấy. Thế thì trong cái quá trình mà mình còn trẻ trung nữa nè, rồi mình sợ rồi, chứ còn là hành khổ vẫn tác động luôn luôn. Đó là nói về cái sự biến chuyển về dần mạch, về tóc, về tai. Còn như là biến chuyển về cái chuyện mà bệnh hoạn ốm đau thì có thể từ sáng tới chiều, từ chiều tới tối nó không nên nhiều cái biến chứng. Đó là hành khổ đó. Có khổ đó, hành khổ. Và cuối cùng đó lại là nhân gian suy ba là có cái lúc mà không còn chữa trị được nữa. Suy ba có cái lúc mà không còn chữa trị được nữa là chết, là hoại. Ung thư phổi không còn chữa trị được nữa, chết là hoại. Áp huyết cao, họ ta biết mạch máu não mà nó làm cái không còn chữa được nữa là hoại. Hoặc có người là nó làm cho bán trong bất trợ 1-2 năm rồi hoại, rồi chết. Thế thì nó là hoại. Thế thì là khổ là hành khổ, là hoại khổ, là 3 cái khổ nổi con. Mà cái tích của người ai cũng thấy như vậy. Thành ra là cái việc mà của cái hàng đệ tử Phật á, là đầu tiên á, thầy phải nói đầu tiên là cái tận đó nó phải tuyên bố mà trước nhất là nói 3 cái khổ đó. Rồi sau đó nó chia sẻ 3 khổ đó, nó thành ra 8 cái khổ nhỏ. Chia sẻ ra là trong cái sự mà sinh hoạt, sinh tồn là không có an vui, thì gọi là sanh khổ. Thì nói chung nhau, tức là thì mới sanh rồi. Ông gia thừa nói thả nào khi nói chung nhau bạn mang kiến thức ban đầu mà ra thích vì nổi thích theo sự thế mà ai bài trò bãi bể nên dâu tấn quan đến khổ bạc đầu tử sanh kinh tụ nó làm nhau mấy lần. Đó là nói cái quá trình sanh khổ. Con thành đại hồ bằng mái tóc tích từng thân như bức đường gan định tầng đèo đoạn tâm can lửa cơ đốt ruột giao hàng cắt da vết danh lợi bừng tha sắc sám mặt thân tầng nắng rám mùi dâu ngũ thân thì thế mà đau bọt trong biển khổ bèo đầu bên mê mùi vật lưỡi lưỡi tê tâm khổ đầu đường thế đồ gắt gỗ kỳ hư sống còn cửa đĩa mất ngôi với thuyền bài ảnh lô xô gạch dền. Đó là một lẽ, đó là Nguyễn Gia Thừa nói về cái nỗi khổ đó. Đúng rồi, mượn cái ý tứ của Phật giáo và diễn đạt ra cái chân quán hạnh phúc đó. Thế thì là cái khổ đó người ta gọi là sanh khổ đó. Chỉ sanh nó có 2 cách, nghĩa là một là cái lúc sinh ra, và từ khi sinh ra cho tới cái khi mà sinh hoạt trong một giai đoạn dài của cái con người, đó gọi là sanh khổ. Không có lúc nào là không khổ. Chỉ có cái người mê là ta không thấy khổ. Người mê ta không thấy khổ. Mê tức là mê bụi ta không thấy khổ. Giống như người trí người ta biết rằng là thuốc biết là hút là nguyên nhân của ung thư phổi, cho nên ta không hút. Nhưng mà cái người không có trí tuệ thì cái nhận thức là cái nhận là cái phổ biến của nhiều người ai cũng có thể nhận, cho nên là ta cứ hút rồi ta theo ta nghiện. Ở bên tôi có một cái thằng nhỏ không vào bây giờ nó phụ làm cả rồi cái đỉnh nó nằm nó hút một ngày tôi phải cho nó 2 gói. Mà tôi phải hút giá rồi nó không mày hút 2 gói mày chết mà tao cho mày lại có mà 1 gói nó làm nổi vừa gói vậy. Thế thì cái người mà có tiếng người ta không có nghiện thuốc, mà nghiện thuốc người ta không có cho cái đó là sung sướng là hạnh phúc là bằng lòng. Nhưng mà cái người mê bụi á thì thích biết như vậy là hút một ngày 2 gói mà vẫn bằng lòng, nếu không có là coi như không làm được và buồn thiệt lắm. Đấy, cái gì là
là do vô minh mà nó đưa đẩy mình như vậy. Ở trong cái khổ mà mình cho là vui, trong cái nguyên nhân của đau khổ mà mình thấy là sung sướng. Còn như người trước thì người ta biết cái đó là nguyên nhân của đau khổ mà ta không làm, mà ta tránh ta được. Rồi sau này á, nếu mà học sâu hơn chút nữa nghe nói khổ là sanh khổ đó. Nhưng mà học vậy chứ mà chưa phải vậy à. Học cái giáo lý mà tôi đang nói đây đó, tôi nói với lại tôi biết đó, cái đó là giáo lý của mình sinh vật tứ đế, là tôi phân tích ra cuộc sống là khổ như vậy đó. Nhưng mà nói mình học sâu nữa thì nói như vậy chưa phải đâu. Còn về mặt sinh vật tứ đế, về mặt chân đế thì nói là vậy đó. Cuộc sống khổ như vậy, không có cái gì vui hết. Tại vì khi mê mà thấy là vui, chứ còn người trước là thấy cái đó không phải là vui. Thích áp hiện là vui cái gì? Heroin là vui cái gì? Ngỡ trên cái sàn ngỡ sàn lắc, uống mình thuốc 600-700 ngàn rồi lắc rồi. Lắc 4 mình tiếng đồng hồ không biết mệt. Cái đó là vui cái gì? Nhưng mà tại vì là mê muội nó thấy là vui. Thế rồi là cái sanh nó vậy, sanh nó là cuộc sống nó vậy. Rồi còn già thì biết rồi. Như tôi nói hồi nãy, có những người sanh mấy tuổi mà cái chân đứng dậy là phải dừng cái ghế mới đứng dậy được. Còn là đi ở nhà mà đi tử tiện đi vệ sinh đó là bò. Phải bò mà đi. Cái chân đứng dậy không được không? Đứng lên là phải đi được. Mà ngồi xuống rồi là đứng không được. Thành ra là buộc là phải lết thôi. Già khổ là vậy. Cho nên giờ tôi biết ý rồi. Ở những người nào mà tôi thấy là cái chân hơi yếu đó, là mời ta ngồi ghế ta vậy. Chứ còn nhà tôi thì không có ghế, không có phải là có mấy cái đôn nhỏ nhỏ rồi là người ta ngồi xuống rồi nó tính lên vậy. Mấy cái đôn là bằng cao su ta bọc đó. Ngồi xuống đứng dậy được khổ người rồi tôi phải đứng dậy tôi đưa cho người ta. Đứng dậy. Mà trẻ hơn tôi đó. Cho nên những người nào mà 70 tuổi mà còn đi đứng là ngồi đó là nó ráng mà mình có ơn trời thật. Có cái thuốc đó. Bây giờ cái quả thì mỗi đời này mình biết được cái nhân đời trước thì mình cũng có nghe cái biết làm đấy. Cái thật đơn giản đâu. 62 tuổi, 65 tuổi là ngồi xuống cái đứng lên được rồi. Thế này là già khổ rồi. Còn bệnh khổ thì ai cũng biết rồi. Không biết bao nhiêu cái bệnh nó cực hà ta. Nó đe dọa ta. Người nào mà nhát gan là mà đi khám bệnh hoài thì người đó là luôn luôn không có lúc nào là không có bệnh. Còn có người mà học Phật chút rồi mình hay giận dữ đến cái chết hơn, mình cho tính mạng mình tầm thường hơn, rồi mình ít đi bác sĩ thì là cái bệnh nó ít. Còn có người sợ chết quá đi bác sĩ liền rồi có người Phật tử của tôi là đi bác sĩ đi bác sĩ mà đi bác sĩ cho uống thuốc này rồi thì nó công phạt nó phá ra cái bệnh thứ hai thì cho bác sĩ nữa, bác sĩ cho uống nó công phạt cái là gọi là cái phản ứng phụ đó, nó ra cái bệnh thứ ba. Thế là các đời bệnh hoài. Do vậy cho nên là tôi nói cái chuyện mà người đệ tử Phật của ta đó nè, mình dám sinh lại bệnh tử ha, thì cái bệnh đó mình tìm cách mình ăn cái chất bổ dinh dưỡng nào đó để thay đổi cơ thể mình là tốt hơn là cái đi uống thuốc nha. Uống thuốc mình cần uống thuốc này là cái bệnh án phụ đó. Bởi vì mình uống thuốc là nó cần trong đó có 3 chất thôi, mà cái thuốc đó nó có 10 chất, cái thì còn 7 chất kia nó đi đâu? Thế rồi nó vậy bệnh ra nó sinh ra bệnh khác. Nhưng mà thuốc đó người ta nó 8 chất thôi, mà mình cần cái 4 chất, còn 4 chất nữa nó đi tàn phá chỗ khác. Do vậy cho nên là bác sĩ người ta dặn mình nó uống nước rồi đừng có quan trọng quá cái vấn đề là có thuốc gì là tốt, mà nên ăn bồi bổ dinh dưỡng hàng ngày, điều độ vệ sinh thì tốt hơn. Tôi riêng tôi thì tôi ít có đi thầy thuốc lắm, tôi con mắt mờ rồi tôi còn không cần sợ đâu. Tôi có đi thử lần là họ nói tôi rồi phải chờ 2 năm là mổ, tôi hỏi trong trước khi mổ thành tựu cái việc mổ đó và phải có ra giai đoạn đi ra. Họ nói đúng rồi phải đi rồi mới mổ. Tôi nói vậy là
vậy là tôi không thèm nói nữa. Tôi tưởng cho nó càng hơn 2 năm rồi mà chưa đi. Mà ngày thì nguyên tháng hơn nữa chứ. Tôi lên dạy như vậy rồi tôi tránh toàn phút thuốc luôn. Sau đó cho phép về bỏ hết, cho phép nhỏ nhà lần không nhiều quả gì hết rồi bỏ luôn. Chỉ có là làm nước muối mà rửa mà nước muối rồi nó tôi bày cho các vị nào là có muối mất á, là cái đó hay nó đó. Nước muối thì nấu cho nó tương đối nó mặn mặn hơn, rồi lấy con gà mà lấy cái thịt tông mà đựng trong chai, nó muối cho mình pha lộn với nước lạnh á, với nước chín á, pha cho nóng cho rồi lấy cái cây con gà mà chấm dứa trà đã muối vô cùng. Mà nó hết muối được 4-5 ngày. Cái còn thuốc người ta cho nó không nhầm hết, nhỏ như không nè. Thành ra tôi không có tin mà tôi không thèm lo. Vậy mà được. Thành ra là cái bệnh nó đủ thứ bệnh hết trơn. Mà nên để ý những đề thuốc đó thì đọc cấp thuốc ta khuyên vậy đó. Đừng có ham uống thuốc nhiều. Điều chỉnh bằng cách là vệ sinh, thể dục, ăn uống. Chúng tôi sinh nhiên vậy đó. Tốt hơn là mình dùng thuốc quá nhiều, nó bị phản ứng phụ. Cái thuốc hơi nhưng là mình bệnh khác. Còn cái vụ chết nữa, thì đau bệnh tử. Tôi nghe cái chết, ai cũng chết rồi, không có gì đâu. Nhưng tôi thì không bao giờ tôi sợ chết mất. Tôi cả đời này tôi không bao giờ sợ. Mà tôi chỉ sợ tôi có là nó hành hạ đau. Mà đau thì tôi nghe bác sĩ, một ông bác sĩ ở ngoài Hà Nội. Trước khi ông lớn tuổi rồi, ông già, ông bệnh rồi, ông viết lên một bài báo nói với các đồng bào, các đồng chí, anh em trong nhà nghề, ông nói cái thương tôi sau khi tôi chết rồi, đừng mổ xẻ, đừng truyền máu, đừng cho tôi thở oxy, đừng giải phẫu. Nói thương tôi là chỉ cho tôi cái thuốc giảm đau rồi cho nó khi tôi chết. Thì tôi nghe cái đó tôi tâm đắc quá, rồi tôi tuyên truyền, tôi nhắc nhở nhiều người. Nhưng mà cuối cùng rồi tôi nghe người ta nói có những cái thứ bệnh mà thuốc giảm đau không còn giảm đau được nữa. Nghe cái đó tôi lo nữa. Cho nên như mà cứ cho thuốc giảm đau mà nó giảm được thì rồi tốt quá. Rồi nó giảm, nó không giảm. Không có thuốc nào mà làm cho nó ngừng cái đau được. Nghe cái đó sợ. Có một lần đây có một vị Phật tử đó ở Vĩnh Long. Có một cái người ông già bệnh đau dữ lắm. Mà nói khi mà đau rồi nghe cái băng của tôi giảng bộ kinh này ra bộ kinh này, ông nghe nhẹ nhàng, ông nghe mừng, ông bằng lòng, ông nhớ tôi lắm. Thành ra viết theo nó gửi xin cho tôi rồi. Ông kia bị bệnh rồi không đi được, nhà thì cũng không có điều kiện để đi. Nó xin tôi một cái tấm ảnh. Ông già ông muốn để nhìn cái mặt coi cái ông giảng sinh này ra làm sao, như tấm lòng quý mến để mình thấy rồi và nhắm mắt tụng đành. Thế là gửi ra lần thứ nhất, tôi đã nghe rồi tôi cũng quên. Gửi lá thư thứ hai thì tôi mới nhắc cái bệnh giả, tôi mới nói làm ơn làm phước làm trình, nó lấy cái ảnh tôi đó, cái tấm nào nó cũng được, gửi cho ba. Cái gì gửi cho cái ông đó cái được dùng cái tấm ảnh tôi đây mấy ngày sau thì ông chết. Ông chết rồi thì cái người con nó gửi thôi cho tôi báo biết là ông đã được trợ nguyện. Nhưng mà về cái chết của ông thân sinh của ông ta đó cực kỳ đau đớn. Cho nghe đó nó cực kỳ đau đớn, một thời gian đau bệnh cực kỳ đau đớn. Tôi nghe cái đó bị thật. Cho nên là cái sinh già bệnh chết là cái tình lý tất nhiên rồi. Cái bệnh thì như nói hồi nãy, còn cái chết là một cái vấn đề khó. Nếu như mình có thuốc mà gọi là sanh thuận tử an, mình đau trong vòng 1 ngày hoặc là 3 ngày hoặc là 7 ngày tối đa đó ha, thì đẹp quá. Trong vòng 1 ngày 2 ngày thì cũng rất đẹp, càng quý hơn hết. Trong vòng 1 ngày hoặc 2 ngày, còn trong vòng 3-4 ngày cũng còn chấp nhận được. Chứ mà nó hành hạ đau quá rồi thì cái đó mình thiệt rồi, dám mất cái niệm 500 trời. Cho nên tôi nhắc cho đại chúng là ráng mà tu tập hàng ngày. Tôi cho rằng là nếu tâm hồn mình mà cởi mở, mà nhẹ nhàng,
mà trống trải, đừng có tích lũy, đừng có bảo thủ, đừng có khó khăn ha. Rồi mình tạo cho nhân cởi mở rộng ra, thường ban bố tu tập cái hạnh từ, hạnh bi, hạnh hữu, hạnh xả. Từ bi hữu xả là 4 cái đức á. Rồi để mình có cái phước, rồi cái lúc mà mình chết cái này nó nhẹ nhàng, và cái đó là cái quý lắm đó. Cái rừng lên tôi tới bây giờ tôi vẫn phải sợ cái vấn đề chết, cực kỳ là mà cái nỗi đau mà không hiểu lần nữa thì mình là làm sao bây giờ đây? Cái đó là cái đáng lo. Chứ còn cái chết đó thì tất nhiên là cái sợ. Thật Thích Ca không vô lượng đời, tử hồi tử, tử hồi sanh, sanh tử vô lượng tử. Ngã sư Bắc Kinh, nguyên đông thật ba phút tầng nguyên lĩnh vực tiên. Việc sanh tử trở theo cái cùng số tử rồi sanh tử vẫn là tôi bổn sư ta là không Thích Ca. Người kiếp đã thất tâm lành, đã từng làm trên lĩnh vực, cái làm từ cái thời nguyên đông cổ Phật, đã từng làm thành Bất Kinh Bồ Tát tu hành từ thời Phật qua hôm nay. Cho tới cái ngày thành Phật Thích Ca Mâu Ni đây là cũng trải qua vô lượng đời kiếp sanh tử tử sanh đấy. Cho nên cái việc đó là đừng có sợ, không sợ con và mất. Việc về sanh lại nè, sanh việc sanh, chứ là mình phải mở rộng lòng, phải có tu tập đại từ, đại bi, đại hỷ, đại xả vô cái nhân mát mẻ an lành đó, để cái ngày mình chết mình được nhẹ nhàng. Đây, cái việc sanh lại bệnh tử là 4 cái khổ lớn. Còn khổ bé mà tôi để rồi đó, để lâu rồi đó, phải ráng một cõi mở, phải ráng mà dưỡng lên, phải ráng mà lập trí xả bỏ, thì cái ngày mà mình bỏ cái thân đại này thì nó nhẹ nhàng được, thì cái đó là cái phước. Chứ còn nó nặng nề cái lúc đó thì đáng buồn lắm. Rồi 4 cái khổ phụ thuộc do ngoại cảnh nó tác động vào là ái được ly khổ. Cho nên cái sự ái được ly đó, học sự ái được ly đó thì cái người tu sĩ chúng ta là phải tập về quán tư duy quán chiếu về cái sự ái, phải nhẹ đi cái sự ái. Trong đó người xuất gia là không có ái con, không có ái chồng, không có ái vợ, nhưng mà còn áp dụng cái câu mà tôi buồn hết sức một người Phật tử của tôi mà dùng cái câu gọi là một giọt máu đào hay một an nó cả. Người Phật tử của tôi mà nói câu đó tôi coi như mất được 98% Phật tử. Thành đạo với tôi mà nói câu đó là mất đi 98% cái tích Phật tử. Đừng có nói như vậy. Phải học thật, đã từ, đại bi, đại hữu, đại xả. Phải nhìn tất cả giao cho mọi người, trong mọi gia tộc, mọi người trong mọi ngoại gia, mọi người trong xã hội đều là bình đẳng như nhau, phải có cái lòng thân thương giúp đỡ được kiểu nào phải giúp đỡ kiểu mấy mới gọi là cái người đệ tử thật. Chứ còn mà giật nói bài không an nó lạ. Ở đây mình là tu hành nhau, về đây mà giúp đỡ nhau không giúp đỡ, để rồi có cái gì đó để dành để tiền để bạc cái gì đó để gửi về cho em, cho út, cho cháu, cho chắc gì đó ở đâu thứ này thứ nọ. Có như vậy là vững khúc không có được cái gì hết. Cái người bên mình như người nhà Nga ta nói là nước xa không có được lửa gần, bà con xa không bằng láng giềng gần. Mà ở đây mình ba mình chơi, mình trượt tiền bạc, mình cất chứa để đi về, mình giá Cà Mau, Cần Thơ, Lạng Sơn, Cao Bằng gì đó, mình thuê mồi, thuê mã, mình đem về, mình cho đứa em, mình có nhà có cửa, mình cái đó, giật nó mới đào cái đó, mình còn ra cái gì. Cho nên là cái từ đó, thế gian mà ta xài, mà đạo Phật mình không xài được. Nguyễn Thủy đang cứu tận quả, Nguyễn Thông bất người tận lần, nước xa không cứu được, lửa cháy ở đây, bà con xa không bằng những người kinh doanh ở đây. Cho nên là nếu có thêm là phải tất cả, còn bằng nữa là không thể lấy cái lòng từ cái lòng bình đẳng, ai cũng như ai. Thế thì là mình tránh được cái gọi là ái dục ly khổ. Và lại nữa mình quán rồi sinh lão rồi bệnh tử như nó nãy giờ rồi đó ha, thì là cái ái đó thì mình không thấy nó mất mát gì nữa, mình không có ái.
cho nên nó khỏe cái khổ gì ái được đi, chứ không là nó đau khổ gì ái được đi. Mà ái đây kể cả chùa chiền nha, nếu mà mình làm cái chùa là đẹp quá rồi, có chừng chết một chút không nổi đó, cũng gọi là ái được lên đó. Đất đai sự của mình nhiều quá, rồi có chừng mình chết mình tiếp đó, cũng gọi là ái được lên đó. Cái hồn của mình á, cái thần thức của mình á, cái trí tuệ mình nó bị gò bó trong đó rồi, nó không có sáng suốt được đâu. Cho nên là phải tính cho nhân dân không cho ái. Ái cả đất đai, cả tiền tài, cả sự nghiệp, cả danh vọng, cả họ hàng, kể cả cha mẹ. Cha mẹ còn phụng dưỡng kiểu nào được thì phụng dưỡng, mà còn phụng dưỡng tới ngày cha mẹ mất rồi thì thôi. Cho con cái gì ra ái hết. Tâm như vậy thì mới là gọi là cái người học đạo Phật. Rồi oán tán hội ha, oán tán hội tức là những cái bất bình bất mãn mà nó phải gặp, nó xảy đến với mình, gọi là oán tán hội. Ví dụ như là kể cả cái vấn đề là cái phiền não vô minh, địa ngục ngạ quỷ thích tâm, những cái nguyên nhân của địa ngục ngạ quỷ thích tâm phiền não vô minh đó mà mình không có đến, mà nó đến với mình đó, nó quanh quanh mình đó, cái đó cũng gọi là oán tán hội. Còn cái nghĩa mà hẹp nhất là ví dụ như ở chung nhau về là chị A với chị B, anh A với anh B, anh C ha, mà không đồng lòng, không hiểu nhau mà gặp nhau mà ghét á, thì cái nghĩa đó là cái nghĩa rất là tầm thường. Mà nói cái nghĩa đó mà cái người tu hành mà còn cái nghĩa quá cái hội tầm thường đó thì mình tu không được đâu à. Coi như tu không ra gì, tôi ghét. Thôi nào mà ở đó mà ghét, gặp nhau mà ghét, mà không ưa mà không nhìn mặt á, nó tệ ghét đó. Cái chữ oán tán hội ở trong kinh Đại Đáp Nước Bàn người ta định cái nghĩa đó là một lần nọ đây nghe chuyển nhân thanh niên mà câu một ca Thích Kênh mà bảy cái thứ báo đi chinh phục tất cả 4 câu thiên hạ. Rồi cuối cùng rồi đi lên trên cái chỗ cái con tàu Ba Lợi thấy Sơn Đế Thích rồi đang thuyết pháp cho sư thương, rồi cái thượng pháp đường của Trời Đế Thích đẹp quá rồi ý nghĩ rằng là bây giờ mình đã đi tới đây rồi thì bây giờ mình sáng đặt luôn cả cái ngai vàng của Trời Đế Thích. Trong khi đây là thượng pháp đường là cái chỗ mà Trời Đế Thích là thuyết kinh bát nhã rồi cho sư thương nghe học hàng ngày. Và đây thấy cái chỗ đó đều giàu là đẹp rồi sang trọng quá rồi, có cái ý đồ là chiếm đoạt cái đó. Thế là Thích Kênh đó nè, xe báo rồi gia báo nè, đọc nữ báo nè, là quân tốn báo nè ha, đều tự mất khách. Cái điều kiện mình đến đường là coi như mất khách thành công, mất khách thứ nhất rồi coi ngay về coi cõi như vụ đề, trở lại thành một người bình thường, không còn nguy hiểm thế lực gì hết á. Rồi từ đó mình nhớ tưởng những cái nguy hiểm, cái thế lực, cái sự nghiệp của mình, người đau khổ rồi chết trong đau khổ. Đó là cái nghĩa của Ái Dục Ly giận lớn đó. Ở trong cái nước bàn. Thành ra rồi mình phải học cái nghĩa đó. Quán tán hội thì là những cái bất bình bất mãn mà nó gặp, nó xảy đến cho mình. Rồi cái thứ tư là cái chót cũng là cái thứ 8, cái khổ thứ 8 đó là ngũ ánh xuống tận khổ, là cái phần ngũ ánh này. Cái phần ngũ ánh đó thì của mình thôi mình không có làm chủ được. Khi thì địa đại thành hành, khi thì thủy đại thành hành, khi thì hỏa đại thành hành, khi thì thông đại thành hành, khi thì tướng đại thức đại nó thành hành, nó mất quân bình thì nó con người nó khổ đó. Đó, thế thì là cái chữ khổ đó bây giờ có 3 khổ và 8 khổ. Phải thường tu quán chiếu về cái thân này, có thân này là có khổ như vậy. Rồi cái có khổ như vậy đó, rồi á, Đức Phật mới dạy cái thứ hai kế tiếp đó, người đau mà có khổ như vậy. Cái khổ đó là cái quả khổ. Và cái quả đó nó hình thành là do cái duyên của làm ra các cái đó. Thế thì Đức Phật dạy cái đế thứ hai là Phật đế. Tại vì bây giờ hết giờ rồi, tôi giới thiệu như đó. Rồi đại chúng để ý nghiên cứu cái đế là mình hiểu nhiều rồi, nhưng cái như rồi tôi triển khai, nếu cần thì triển khai lần tới 4 cái thứ cái đế. Rồi mình gần đây. Và sau này thì các vị để ý, cũng như là học mỗi những cái diễn giải này để mình ghi những cái mà mình cần ghi.
rồi nêu ra những cái yếu tố mà mình cần hỏi, chừng đó các thầy ta sẽ giúp cho. Thôi là cái đó. Cho rằng